Buổi hòa nhạc ngày thứ hai của Tử Du đã khép lại, nhưng dư âm mà nó để lại thì vẫn còn rất rõ. Phải thừa nhận là tôi hơi bất ngờ, thậm chí là bất ngờ nhiều hơn tôi tưởng. Đối với một nghệ sĩ solo, lại là một gương mặt mới nổi. Sau khi phim Đam Mỹ nghịch ái lên sóng, việc tổ chức concert đầu tiên với quy mô lớn như vậy vốn đã là một thử thách. Nhưng điều khiến người ta choáng ngợp nhất chính là cảnh tượng bên trong và bên ngoài khán đài. Mọi chỗ ngồi đều chật kín, không còn ghế trống, và bên ngoài vẫn còn rất nhiều người hâm mộ kiên nhẫn chờ đợi. Có quá nhiều người yêu mến Tử Du, và không phải là kiểu yêu thích nhất thời. Đó là sự ủng hộ rõ ràng, trực diện và đầy cảm xúc. Lần đầu tiên trong đời tôi nghe thấy một thông báo concert vừa lạ, vừa rất thực tế. Fan solo đi bên trái, fan couple đi bên phải. Nghe qua thì giống một câu nói vui, nhưng thực chất lại phản ánh cách tổ chức khá tỉnh táo của đoàn đội. Trong bối cảnh hiện nay, không ít nghệ sĩ gặp khó khăn vì vấn đề fan solo và fan couple. Thậm chí dễ dẫn tới căng thẳng hoặc xung đột nếu xử lý thiếu khéo léo. Đoàn đội của Tử Du rõ ràng đã rút được kinh nghiệm từ những trường hợp trước đó. Thay vì né tránh hay áp đặt, họ chọn cách dung hòa. Ở đây, fan couple là những người yêu mến, cặp đôi Tử Du và Điền Hữu Ninh. Họ là hai diễn viên chính trong phim Đam Mỹ nghịch ái. Còn fan solo là những người hâm mộ một mình Tử Du. Việc phân chia khu vực cổ vũ được đặt ra nhằm giúp mỗi nhóm fan có không gian riêng, đồng thời hạn chế tối đa những va chạm không cần thiết. Khi nhìn xuống khán đài, có thể thấy rõ quy mô của buổi hòa nhạc. Hàng chục nghìn người bên trong nhà thi đấu và bên ngoài, các nhóm người hâm mộ vẫn tập trung rất đông. Không khí tại khu vực tổ chức luôn trong trạng thái náo nhiệt. Lượng người quá lớn khiến công tác điều phối trở nên quan trọng hơn bao giờ hết và cách sắp xếp khu vực fan solo, fan couple lúc này đã phát huy hiệu quả rõ rệt, giúp trật tự chung được duy trì ổn định. Khi Tử Du xuất hiện trên sân khấu, bầu không khí lập tức được đẩy lên cao. Tiếng hò reo vang lên liên tục, hòa cùng âm nhạc và ánh đèn sân khấu. Các tiết mục được nối tiếp với cường độ cao, khiến khán đài gần như không có khoảng lặng. Việc đứng cổ vũ trong thời gian dài, di chuyển liên tục theo nhịp nhạc và ánh sáng rực rỡ phủ kín không gian đã tạo nên một trải nghiệm rất đặc trưng của concert quy mô lớn. Một chi tiết nhỏ nhưng gây chú ý là gậy phát sáng được phát cho khán giả. Gậy của Tử Du là loại Bluetooth, có thể thay đổi màu sắc linh hoạt theo từng phần trình diễn và sự điều phối của nghệ sĩ. Đây cũng là yếu tố giúp tạo hiệu ứng thị giác đồng đều, hạn chế sự lộn xộn về màu sắc trong khán đài. Dù fandom vẫn có những tranh luận quen thuộc xoay quanh màu sắc yêu thích, tổng thể không khí vẫn nằm trong tầm kiểm soát. Đáng chú ý, đoàn đội của Tử Du đã xử lý phần điều phối ánh sáng và không khí rất gọn gàng. Không để sự náo nhiệt vượt quá giới hạn cần thiết, không để cảm xúc bị đẩy đi quá xa. Buổi hòa nhạc ngày thứ hai vì thế trở nên mạch lạc hơn và trọn vẹn hơn. Qua đó, người ta có thể thấy rõ rằng Tử Du không chỉ là một hiện tượng nổi lên sau phim, mà là một nghệ sĩ đang được định hướng và bảo vệ một cách bài bản trên chặng đường phía trước.